Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta lại vào bếp cùng với Bích Huệ nhé. Mình xin giới thiệu với các bạn món ăn hôm nay là món canh nấm thả. Vì bây giờ thời tiết nó chuyển sang mùa thu, se lạnh, cho nên mình muốn giới thiệu món ăn này. Nó rất là nóng hổi mà sưởi ấm những cái mùa thu đông lạnh giá. Thế cho nên là mình muốn giới thiệu với các bạn món ăn này rất là ngon. Tuy rằng nó rất là đơn giản nhưng mà mình muốn hướng dẫn cho các bạn làm sao cho nó ngon, chuẩn chỉnh. Sau đây chúng ta cùng chuẩn bị nguyên liệu. Sau khi chuẩn bị nguyên liệu xong thì tôi muốn nói với các bạn một chút về phần nấm hương nhé. Nấm hương thì các bạn nên chọn những cái nấm nó đều nhau như này này. Và chúng ta nó đều nhau như này. Và chúng ta rửa ngâm nhé. Ngâm và rửa sạch cắt chân. Nhưng mà các bạn ngâm thì các bạn ngâm bằng nước lã, chứ không nên ngâm nước sôi hoặc nước nóng nhé. Nếu các bạn ngâm bằng nước nóng hoặc nước sôi thì nó sẽ tiết hết những cái mùi thơm của nấm hương nhé. Cho nên là các bạn nên là ngâm bằng nước lã. Nếu mà mùa đông nó lạnh quá thì các bạn chỉ cho một chút nước nóng vào để cho nó vừa độ vừa thôi, chứ không nóng nhé. Nóng thì nấm hương nó sẽ mất hết mùi thơm. Đó. Còn về phần nếu nhà các bạn có công việc thì sẵn có nước luộc gà hay nước dùng rồi thì không nói. Còn nếu không thì các bạn mua xương nhé, mua nửa cân xương, các bạn sẽ ninh thành nước dùng. Đây là tôi ninh nước dùng, tôi lấy 150 lít nước dùng đấy, và tôi đã ninh sẵn rồi đấy. Thế cho nên là nếu như nhà các bạn không có cỗ vàng và không có nước luộc gà, luộc thịt thì các bạn mua xương, nửa cân xương về các bạn ninh sẵn. Thế rồi các bạn nấu. Trước khi làm món này các bạn phải ninh xương trước. Đấy là điều đầu tiên, để lấy nước xương. Rồi về cái thời gian ninh xương hơi lâu thì nó mới ngọt. Thế sau đây thì chúng ta đến cái phần tôi giới thiệu thế rồi, thì bây giờ đến lượt là chúng ta nhặt hành, rau thơm, rau mùi và hành khô, hành tây nhá, rửa sạch. Đây là rau thơm và hành tây mình đã bóc và rửa sạch. Còn đây là hành khô, các bạn nhặt rửa sạch, băm thật nhỏ càng tốt nhé. Các bạn để băm thật nhỏ càng tốt nhá. Đó. Và nấm hương nhá, đây là ngâm và cắt chân rửa sạch nhá. Đây, sau đó chúng ta thái hành, rau thơm, rau mùi nhé. Hành chúng ta cắt khúc nhé. Đó. Cắt khúc các bạn nhớ. Cắt khúc nhưng mà đừng có dài quá, vừa thôi nhé. Đó. Thái rối đấy. Đấy, các bạn thái rối nhưng mà các bạn đừng thái nhỏ quá. Đấy, rối nhưng mà vừa phải thôi nhá, đừng có to quá đấy. Các bạn thái rối. Đó, các bạn nhìn nhá, đấy, thái rối như thế nhá. Đấy. Bổ vuông do như cái hình gần như cái nấm ấy, nó đẹp. Đấy, cái lõi này nó bé rồi thì các bạn lọc nó ra không cần. Đấy, các bạn chỉ cần thái miếng như thế này. Đấy. Bỏ cái lõi ra, bởi vì nếu mình thái cả lõi thì nó sẽ rất là bé và cái ngoài thì nó to. Nhỏ thì các bạn phải gỡ ra. Đấy. Gỡ ra, đừng thái cái lõi nó sẽ trở thành bé. Nó bé so với đến khi gỡ ra rồi thì các bạn còn miếng này, các bạn thái miếng. Đấy. Rồi. Đó, xong. Sau khi đây các bạn nhìn cắt thái đi nhá. Đấy, hành tây này, hành hoa chúng ta thái khúc ngắn này, rau thơm mùi thì chúng ta thái rối này. Đó nhá. Sau đó xong. Thế còn đến lượt làm giò sống nhá. Giò sống thì các bạn ướp, các bạn chỉ ướp mì chính với hạt tiêu thôi nhá. Nếu nhà có trẻ con thì các bạn cũng không nên cho hạt tiêu, bởi vì hạt tiêu nó sẽ cay. Người lớn thì các bạn cho vào. Đây, giò sống ướp tiêu này. Đó. Một chút tiêu này.
một chút mì chính này nhá. Đây mì chính nhá các bạn nhá. Giò sống thì các bạn chỉ ướp tiêu mì chính. Bởi vì trong giò sống này thì nhà hàng người ta làm ấy, người ta có cho muối rồi, muối mắm rồi. Nếu các bạn mà cho mắm muối nữa nó sẽ rất là mặn. Vì chính bản thân người ta làm nó đã hơi mặn rồi. Đấy, cho nên chúng ta chỉ cho mì chính và tiêu, các bạn nhớ nhá. Và chúng ta cho cái chỗ hành khô băm nhỏ nhé. Các bạn băm càng nhỏ càng tốt. Đấy, cho vào đây để các bạn trộn đều lên nhé. Đấy. Các bạn sa một ít dầu ăn vào cái găng tay thì các bạn trộn nó sẽ không dính. Đấy. Nếu không là nó dính hết vào cái găng tay ni lông ấy. Đấy. Sau khi chúng ta trộn xong rồi thì chúng ta bắt đầu phết cái giò này vào cái nấm hương nhá. Sau khi các bạn trộn đều xong rồi nhá thì các bạn dùng một cái thìa nhỏ này, các bạn phết cái giò sống này vào cái nấm hương này nhá. Đấy, các bạn phết vào cái nấm hương nha. Rồi các bạn chú ý là mua cái giò nó đều đều nhau một tí nhá. Cái nấm hương ấy, tôi nói nhầm, nấm hương ấy các bạn là mua cái nó đều nhau một tí thì trông nó sẽ rất là đẹp. Đấy, cái món ăn này là món ăn cổ truyền của mình đã có rất là lâu rồi. Trong thời gian các bạn phết nấm đây này, đấy các bạn phết như này nhá, đấy toàn bộ xong rồi đấy. Còn trước khi các bạn phết nấm thì các bạn đã đun sẵn nồi nước dùng rồi nhá, và chúng ta đặt lên bếp, chúng ta đun sôi lích tích, nhỏ lửa thôi, đừng chui to nó sẽ đục hết nhá. Đấy, đun sôi rất là lan tan thôi đây này, đấy các bạn nhìn lan tan thôi đấy nhá. Sau đó thì chúng ta cho một chút nước mắm này. Đấy, bây giờ chúng ta cho một chút nước mắm này. Đây, một thìa nước mắm nhá. Đó. Chút muối thôi nhá, chúng ta cho một ít. Nếu mà vừa thì thôi, mà không vừa thì chúng ta nếm lại và chúng ta cho thêm nhá, chứ đừng cho nhiều ngay thì nó sẽ hỏng nhá. Mặn là khó chữa, nó nhạt thì các bạn còn có thể chữa được, xong nó mặn là các bạn rất là khó chữa. Đấy. Chúng ta cho nhiều rồi là sẽ mặn đấy. Đấy, hơi nhạt thì cho thêm chút nước mắm. Mì chính thì tùy theo gia đình các bạn, nếu ai không ăn được mì chính thì không cần cho, nước dùng nó cũng ngọt rồi. Nhưng mà Việt Nam chúng ta thì đa số là ăn mì chính, cho nên các bạn cho nhé. Đấy, mì chính thì cho một mua rồi không không. Khi các bạn đun đấy nó vẫn sôi lan tan rồi nhá, thì chúng ta sôi lên thì chúng ta bắt đầu mới cho giò. Cho giò thì các bạn không cần phải là cầm từng cái nó sẽ dính tay, các bạn múc nước dùng đổ vào này nó tự nó trôi xuống đấy nhá. Đấy, các bạn tự nó sôi xuống nhá, các bạn đổ vào nó tự trôi xuống đấy, các bạn thấy chưa, nó tự trôi nhá. Đun cho nó sôi lên khoảng 5 đến 7 phút thôi là giò nó có thể chín đấy, chứ không cần đun lâu quá là nó sẽ bã, ăn giò nó sẽ không ngon. Các bạn nhớ nhé, các bạn đun thì các bạn đừng đun nó to nhé. Đấy, các bạn chỉ đun sôi lích tích như tôi là thôi, sôi nhỏ lửa được vừa lửa thôi, 5 phút đã đủ thời gian thì nó sẽ chín đấy, thì các bạn vớt ra nhé. Đó, các bạn vớt ra. Đây là tôi dạy các bạn là đây là cho 2 mâm cỗ đi nhé, 2 mâm, tức là 2 bát canh đấy, 2 bát canh to đấy. Đấy là định lượng của 2 bát canh. Thì các bạn cứ thế mà nhân định lượng lên mà làm tùy theo gia đình các bạn làm nhiều hay ít nhé. Đây là định lượng của 2 bát. Sau khi các bạn đốt xong giò sống ra rồi thì các bạn cho hành tây nhá. Đấy, hành tây vào. Hành tây chúng ta cũng đun độ khoảng sôi độ khoảng 3 đến 5 phút nhé, cho nó chín nhá. Hành tây các bạn đun độ khoảng sôi độ khoảng 3 phút, nhưng mà sôi nhỏ thôi, nếu sôi to nước dùng nó sẽ đục nhá. Đấy, cái màu nó hơi hay hổ phách này là nó là cái màu của nấm hương nó tiết ra nhé các bạn nhé. Đấy, chỉ độ khoảng 3 phút trong nước sôi là các bạn có thể vớt ra. Về hành tây này chúng ta có thể ăn sống cũng được nhé, không sao nhỉ, như thế thì nó không bị nát, không có nó nát. Và vớt ra. Đấy. Đấy, các bạn cho giò sống với cả nấm hương xuống trước, rồi sau đó các bạn cho hành tây. Đó, hành tây cũng một nửa. Đấy, một chút hành này. Đấy, các bạn rắc đều lên. Đó, và rau thơm mùi này. Đấy, thế
Khi ăn này, chúng ta bắt đầu mới dội nước dùng vào bát nhá. Đó, chúng ta dội đều. Đấy. Để cho rau thơm mùi nó chín nhá. Chúng ta cho trực tiếp rau thơm mùi vào bát canh, vào nồi canh là nó sẽ nhũn và nó sẽ không ngon đâu. Đấy. Khi gia đình nhà các bạn ăn thì các bạn mới đun sôi lên và đổ vào bát canh nhé, đổ nước dùng bát canh. Các bạn nhìn nhé, hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn cái món canh nấm thả nhé. Các bạn nhìn nó rất là đẹp, mà yêu cầu cảm quan của nó là nước dùng trong, ngọt, thanh mát nhé, vị vừa ăn nhé. Giò với cả nấm là phải chín tới, không bị dừ quá, ăn nó bã, nó chín tới, ăn nó vẫn giòn. Và đây này, nó nổi lên trên cái bát canh rất là đẹp đấy các bạn nhìn nhé. Đấy. Và cái nước canh này nó kết hợp với xương và giò sống với cả cái hành tây nhé, nó tiết ra rất là ngọt và rất là dễ chịu và thanh luôn đấy. Đấy, rất là thơm, thơm của nấm hương, thơm của rau hành mùi nhá. Và cái đây là mình lấy cái nấm hương cho các bạn nhìn, cái nấm thả này là rất là vừa, nó không bị chín quá. Ăn nó rất là giòn. Các bạn cũng nghe thấy tiếng giòn rồi mọc luôn đó. Đấy, cái này các bạn nấu trẻ con người lớn đều ăn được hết nhé. Nhưng mà nếu có trẻ con thì các bạn đừng cho hạt tiêu và cay đấy. Đấy, món canh này rất ngon, nó ăn được rất vào bữa ăn của các bạn rất là ngon lành, bổ sung nhiều dinh dưỡng nhé. Hôm nay mình đã hướng dẫn rất là chi tiết rồi nhé. Đây nhé, các bạn nhìn này, món canh nấm thả hôm nay thì đã hướng dẫn các bạn xong và rất là chi tiết. Các bạn chỉ cần bớt chút thời gian vài phút các bạn xem video mình hướng dẫn cụ thể. Các bạn xem xong thì các bạn nhớ like, chia sẻ, đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bởi vì các bạn like và đăng ký kênh, chia sẻ là mình rất vui sướng và mình sẽ có cảm hứng để mình sẽ làm video tiếp theo cho các bạn. Rất nhiều món ngon và bổ dưỡng nhé. Xin chào các bạn, xin chào, xin chào. Hai ba nhé. 1, 2, 3. Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn món là Xin chào các bạn. Hôm nay các bạn lại cùng vào bếp với Bích Huệ nhé. Mình xin giới thiệu với các bạn món ăn hôm nay là món canh nấm thả. Mình muốn giới thiệu món này để cho các bạn bổ sung thêm vào bữa ăn của chúng ta. Và món ăn này nó hay xuất hiện ở lễ, Tết, cưới, hỏi. Nó ăn rất chi là ngon, thơm. Và chúng ta sau đây là chuẩn bị nguyên liệu nhé. 1, 2, 3. Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta lại vào bếp cùng với Bích Huệ nhé. Mình xin giới thiệu với các bạn món ăn hôm nay là món canh nấm thả. Vì bây giờ thời tiết nó chuyển sang mùa thu, se lạnh, cho nên mình muốn giới thiệu món ăn này nó rất là nóng hổi mà sưởi ấm những cái mùa thu đông lạnh giá. Thế cho nên là mình muốn giới thiệu với các bạn món ăn này rất là ngon. Tuy rằng nó rất là đơn giản nhưng mà mình muốn hướng dẫn cho các bạn làm sao cho nó ngon, chuẩn, chỉnh. Sau đây chúng ta cùng chuẩn bị nguyên liệu. 2, 3. Sau khi chuẩn bị nguyên liệu xong thì tôi muốn nói với các bạn một chút về phần nấm hương nhé.
nấm hương thì các bạn nên chọn những cái nấm nó đều nhau như này này, và chúng ta nó đều nhau như này, và chúng ta rửa ngâm nhé, ngâm và rửa sạch cắt chân. Nhưng mà các bạn ngâm thì các bạn ngâm bằng nước lã chứ không nên ngâm nước sôi hoặc nước nóng nhé. Nếu các bạn ngâm bằng nước nóng hoặc nước sôi thì nó sẽ tiết hết những cái mùi thơm của nấm hương nhé. Cho nên là các bạn nên là ngâm bằng nước lã. Nếu mà mùa đông nó lạnh quá thì các bạn chỉ cho một chút nước nóng vào để cho nó vừa độ vừa thôi, chứ không nóng nhá. Nóng thì nấm hương nó sẽ mất hết mùi thơm. Đó. Còn về phần nếu nhà các bạn có công việc thì sẵn có nước luộc gà hay nước dùng rồi thì không nói. Còn nếu không thì các bạn mua xương nhé, mua nửa cân xương, các bạn sẽ ninh thành nước dùng. Đây là tôi ninh nước dùng, tôi lấy 150 lít nước dùng đấy, và tôi đã ninh sẵn rồi đấy. Thế cho nên là khi nếu mà nhà các bạn không có cỗ bàn và không có nước luộc gà luộc thịt thì các bạn mua xương, nửa cân xương về các bạn ninh sẵn. Thế rồi các bạn nấu. Trước khi làm món này các bạn phải ninh xương trước, thế là điều đầu tiên, để lấy nước xương. Rồi về cái thời gian ninh xương nó hơi lâu thì nó mới ngọt. Thế sau đây thì chúng ta đến cái phần tôi giới thiệu thế rồi, thì bây giờ đến lượt là chúng ta nhặt hành, rau thơm, rau mùi và hành khô, hành tây nhá, rửa sạch. Ăn lấy cái thớt kia đi. Ba. Đây là rau thơm và hành tây mình đã bóc và rửa sạch. Còn đây là hành khô, các bạn nhặt rửa sạch, băm thật nhỏ càng tốt nhé. Các bạn này băm thật nhỏ càng tốt nhá. Đó. Đấy. Và nấm hương nhá, đây là ngâm và cắt chân rửa sạch nhá. Sau đây là chúng ta ướp cái giò sống nhá. Giò sống thì các bạn lưu ý. Đây, sau đó chúng ta thái hành, rau thơm, rau mùi nhé. Hành chúng ta cắt khúc nhé. Đó. Cắt khúc, các bạn nhớ cắt khúc nhưng mà đừng có dài quá, vừa thôi nhé. Đây này, các bạn cắt khúc vừa này, đây này. Đó. Hành hoa nhé, cắt khúc. Đó. Đây. Toàn bộ hành hoa các bạn cắt khúc như thế. Thơm mùi thì các bạn thái rối nhá, thái rối đấy. Đấy, các bạn thái rối nhưng mà các bạn đừng thái nhỏ quá. Đấy, rối nhưng mà vừa phải thôi nhá, đừng có to quá, nhỏ quá. Đấy, các bạn thái rối. Đó, các bạn nhìn nhá, đấy, thái rối như thế nhá. Đấy là rau thơm mùi nhá. Còn hành tây thì các bạn thái bổ vuông vuông do như cái hình gần như cái nấm ấy, nó đẹp. Đấy, cái lõi này nó bé rồi thì các bạn lọc nó ra, không cần. Đấy, các bạn chỉ cần thái miếng như thế này. Đấy.
hành tây. Bỏ cái lõi ra, bởi vì nếu mình thái cả lõi thì nó sẽ rất là bé và cái ngoài thì nó to. Đấy, cho nên là đây các bạn là sao thái cái miếng vuông như này thôi. Đấy, đấy, để cho nó ngon. Đấy, hành tây toàn bộ thái thế nhá. Đó. Các bạn thái nó ở trong nhưng vòng nó nhỏ hơn, nên các bạn gỡ cái lõi nó ra, đừng có thái cả lõi thì nó sẽ rất là bị bé. Đấy, còn đâu sau đấy thì các bạn thái thế. Đó. Thái thế cho đẹp, hoặc là các bạn không thái thế thì các bạn thái múi cau cũng được nhá. Đấy, nhưng mà tôi thì tôi thái kiểu này nó đẹp. Đấy, các bạn. Đó, gỡ cái lõi này ra, để cái lõi nó nhỏ thì các bạn phải gỡ nó ra. Đấy, gỡ ra, đừng thái cái lõi nó sẽ trở thành bé. Nó bé so với đến khi gỡ ra rồi thì các bạn còn miếng này, các bạn thái miếng. Đấy, rồi. Đó, xong. Sau khi thái xong rồi thì chúng ta bắt đầu ướp giò sống nhá. Mang. Sau khi đây các bạn nhìn cắt thái đi nhá. Đấy, hành tây này, hành hoa chúng ta thái khúc ngắn này, rau thơm mùi thì chúng ta thái rối này. Đó nhá. Sau đó xong. Thế còn đến lượt làm giò sống nhá. Giò sống thì các bạn ướp, các bạn chỉ ướp mì chính với hạt tiêu thôi nhá. Nếu nhà có trẻ con thì các bạn cũng không nên cho hạt tiêu, bởi vì hạt tiêu nó sẽ cay. Người lớn thì các bạn hãy cho vào. Đây, giò sống ướp tiêu này. Đó, một chút tiêu này, một chút mì chính này nhá. Đây, mì chính nhá các bạn nhá. Đấy. Giò sống thì các bạn chỉ ướp tiêu, mì chính. Bởi vì trong giò sống này thì nhà hàng người ta làm ấy, người ta có cho muối rồi, muối mắm rồi. Nếu các bạn mà cho mắm muối nữa nó sẽ rất là mặn, vì chính bản thân người ta làm nó đã hơi mặn rồi. Đấy, cho nên chúng ta chỉ cho mì chính và hạt tiêu, các bạn nhớ nhá. Và chúng ta cho cái chỗ hành khô băm nhỏ nhé. Các bạn băm càng nhỏ càng tốt. Đấy, cho vào đây để các bạn trộn đều lên nhé. Đấy. Và chúng ta bắt đầu trộn đều giò sống lên. Các bạn trộn thì đi găng tay, cái găng tay này các bạn xoa một ít dầu vào nó sẽ không bị dính nhá. Xoa dầu ăn để các bạn trộn nó sẽ không dính. Đây, các bạn xoa một ít dầu ăn vào cái găng tay thì các bạn trộn nó sẽ không dính. Đấy, nếu không là nó dính hết vào cái găng tay ni lông ấy. Các bạn trộn thật đều lên nhá. Đấy, các bạn thấy không? Xoa dầu vào nó sẽ không dính vào găng tay, thấy không? Đấy, sau khi chúng ta trộn xong rồi thì chúng ta bắt đầu phết cái giò này vào cái nấm hương nhá. Sau khi các bạn trộn xong giò sống, trộn đều nhá, trộn xong rồi thì các bạn dùng một cái thìa nhỏ này, các bạn phết vào cái nấm hương. Sau khi các bạn trộn đều xong rồi nhá thì các bạn dùng một cái thìa nhỏ này, các bạn phết cái giò sống này vào cái nấm hương này nhá. Đấy, các bạn phết vào cái nấm hương nha, làm sao cho nó đầy, nó đẹp một tí. Đấy, cứ phết hết vào như thế. Đó, đó nhá. Đấy, các bạn phết vào cái giò như thế. Giò các bạn chú ý là mua cái giò nó đều đều nhau một tí nhé.
cái nấm hương ấy, tôi nói nhầm, nấm hương ấy các bạn là mua cái nó đều nhau một tí thì trông nó sẽ rất là đẹp. Đấy. Các bạn dùng cái thìa nhỏ đấy, thì chúng ta phết nó sẽ nhanh và nó vừa. Cái món canh này ăn rất là thanh mát các bạn, nó ăn rất là thanh mát, và mùa se lạnh này ăn rất là ngon. Cái món ăn này là món ăn cổ truyền của mình đã có rất là lâu rồi. Đưa nữa đây cho mày đưa nữa lớn hơn thì còn ít vào sống nào nữa. 3 Trong thời gian các bạn phết nấm đây này, đấy các bạn phết như này nhá, đấy toàn bộ xong rồi đấy. Còn trước khi các bạn phết nấm thì các bạn đã đun sẵn nồi nước dùng rồi nhá, và chúng ta đặt lên bếp, chúng ta đun sôi lích tích, nhỏ lửa thôi, đừng chui to nó sẽ đục hết nhá. Đấy, đun sôi rất là lan tan thôi đây này, đấy các bạn nhìn này, lan tan thôi đấy nhá. Sau đó thì chúng ta cho một chút nước mắm này. Khi lên nước dùng các bạn đừng cho cái gì nhá, thì chúng ta cho thì nước dùng nó sẽ rất nhanh hỏng nếu các bạn ăn ngay thì không sao, nhưng các bạn để từ hôm nay ngày mai nước dùng nó sẽ không ngon. Khi ăn các bạn hãy cho gia vị nhé. Đấy, bây giờ chúng ta cho một chút nước mắm này. Đây, một thìa nước mắm nhá. Đó. Cái món ăn này chúng ta phải cho nước mắm thì nó mới thơm ngon nhé. Và một chút muối thôi nhá, chúng ta cho một ít. Nếu mà vừa thì thôi, mà không vừa thì chúng ta nếm lại và chúng ta cho thêm nhé, chứ đừng cho nhiều ngay thì nó sẽ hỏng nhá. Mặn là khó chữa, nó nhạt thì các bạn còn có thể chữa được, chứ nó mặn là các bạn rất là khó chữa. Đấy. Chúng ta cho vừa thôi, nó nhạt một tí thì chúng ta có thể cho thêm. Chúng ta đun sôi rồi chúng này nếm thử. Đấy. Đấy. Nó nhạt chúng ta có thể cho thêm, chứ nếu mà chúng ta cho nhiều rồi là sẽ mặn đấy. Đấy, hơi nhạt thì cho thêm chút nước mắm. Rồi chúng ta cho mì chính nhá. Mì chính thì tùy theo gia đình các bạn, nếu ai không ăn được mì chính thì không cần cho, nước dùng nó cũng ngọt rồi. Nhưng mà Việt Nam chúng ta thì đa số là ăn mì chính, cho nên các bạn cho nhé. Đấy. Mì chính chỉ cho một muôi một phần thôi nhé. Cái nước dùng, nước xương ấy, các bạn ninh thì nó sẽ rất ngọt rồi. Đấy. Sau đó nó sôi thì các bạn sẽ nếm cho nó xem nó vừa vặn nhé, ra giả. Cái này các bạn không cần là làm vừa đâu, nó chỉ hơi thanh nhạt, hơi nhạt, chứ đừng có vừa nhé, bởi vì cái giò sống này nó đậm. Thế các bạn làm nó hơi nhạt đi một tí thì cái giò này vào nó sẽ vừa. Sau khi các bạn đun đấy, nó vẫn sôi lan tan rồi nhá, thì chúng ta sôi lên thì chúng ta bắt đầu mới cho giò. Cho giò thì các bạn không cần phải là cầm từng cái nó sẽ dính tay, và các bạn múc nước dùng đổ vào này nó tự nó trôi xuống. Đấy nhá. Đấy, các bạn tự nó sôi xuống nhá, các bạn đổ vào nó tự trôi xuống. Đấy, các bạn thấy chưa, nó tự trôi nhá. Rồi các bạn tiếp tục đun cho nó sôi lên khoảng 5 đến 7 phút thôi là giò nó có thể chín đấy, chứ không cần đun lâu quá là nó sẽ bã, ăn giò nó sẽ không ngon.
ăn cái mọc rồi nó sẽ không ngon. Các bạn chỉ cần sôi lên một tí thôi, 5 phút là cái mọc này nó chín. Chưa được 5 phút. Hành tây các bạn đun độ khoảng sôi độ khoảng 3 phút, nhưng mà sôi nhỏ thôi, nếu sôi to nước dùng nó sẽ đục nhá. Đấy, cái màu nó hơi hay hổ phách này là nó là cái màu của nấm hương nó tiết ra nhé các bạn nhé. Đấy, chỉ độ khoảng 3 phút trong nước sôi là các bạn có thể vớt ra. Về hành tây này chúng ta có thể ăn sống được nhé, nó không sao, nhưng mà như thế thì nó không bị nát, không có nó nát. Ta vớt ra. Đấy, sau khi vớt ra rồi đấy, chúng ta vẫn để cái nước nó lan tan như thế, và chúng ta bày vào bát làm sao cho đẹp nhá, bày vào mâm làm sao cho nó đẹp. Đó. Đấy, sau khi xong thì chúng ta bày vào bát cho nó đẹp nhá. Đó, đây là 2 bát canh cho nên là tôi chia một nửa, tôi bày cho các bạn xem. Đấy, đấy các bạn cho giò sống với cả nấm hương xuống trước, rồi sau đó các bạn cho hành tây. Đó, hành tây cũng một nửa. Đấy, đây là 2 bát, đấy, một nửa. Sau đó các bạn cho rau thơm với hành lên trên. Một chút hành này. Đấy, các bạn rắc đều lên. Đó. Và rau thơm mùi này. Đấy. Thế. Rồi khi ăn thì các bạn đun nước sôi nhá. Cho vào thì hành với rau thơm mùi nó mới chín nhá. Đó. Khi các bạn nấu xong rồi nhá, trình bày xong và nước dùng các bạn cũng để sôi lan tăn nhé. Thì chúng ta dội vào bát khi ăn này. Chúng ta bắt đầu mới dội nước dùng vào bát nhé. Đó, chúng ta dội đều. Đấy. Để cho rau thơm mùi nó chín nhá. Chúng ta cho trực tiếp rau thơm mùi vào bát canh, vào nồi canh là nó sẽ nhũn và nó sẽ không ngon đâu. Đấy. Khi gia đình nhà các bạn ăn thì các bạn mới đun sôi lên và đổ vào bát canh nhé, đổ nước dùng bát canh. Đó. Nếu không thì lấy.
1, 2, 3. Các bạn nhìn nhé, hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn cái món canh nấm thả nhé. Các bạn nhìn nó rất là đẹp, mà yêu cầu cảm quan của nó là nước dùng trong, ngọt, thanh mát nhé, vị vừa ăn nhé. Giò với cả nấm là phải chín tới, không bị dừ quá, ăn nó bã, nó chín tới ăn nó vẫn giòn. Và đây này, nó nổi lên trên cái bát canh rất là đẹp đấy, các bạn nhìn nhé. Đấy, và cái nước canh này nó kết hợp với xương và giò sống với cả cái hành tây nhé, nó tiết ra rất là ngọt và rất là dễ chịu, ngọt thanh luôn đấy. Đấy, rất là thơm, thơm của nấm hương, thơm của rau hành mùi nhá. Và cái đây là mình lấy cái nấm hương cho các bạn nhìn cái nấm thả này này, rất là vừa, nó không bị chín quá. Ăn nó rất là giòn các bạn, nghe thấy tiếng giòn của nó mọc luôn đó. Đấy. Cái này các bạn nấu trẻ con người lớn đều ăn được hết nhé. Nhưng mà nếu có trẻ con thì các bạn đừng cho hạt tiêu và cay đấy. Đấy, món canh này rất ngon, nó ăn được rất vào bữa ăn của các bạn rất là ngon lành, bổ sung nhiều dinh dưỡng nhé. Hôm nay mình đã hướng dẫn rất là chi tiết rồi nhé. Đấy. Sau khi chuẩn bị nguyên liệu xong thì tôi muốn nói với các bạn một chút về phần nấm hương nhé. Nấm hương thì các bạn nên chọn những cái nấm nó đều nhau như này này, và chúng ta nó đều nhau như này, và chúng ta rửa ngâm nhé, ngâm và rửa sạch cắt chân. Nhưng mà các bạn ngâm thì các bạn ngâm bằng nước lã chứ không nên ngâm nước sôi hoặc nước nóng nhé. Nếu các bạn ngâm bằng nước nóng hoặc nước sôi thì nó sẽ tiết hết những cái mùi thơm của nấm hương nhé. Cho nên là các bạn nên là ngâm bằng nước lã. Nếu mà mùa đông nó lạnh quá thì các bạn chỉ cho một chút nước nóng vào để cho nó vừa độ vừa thôi, chứ không nóng nhá. Nóng thì nấm hương nó sẽ mất hết mùi thơm. Đó. Còn về phần nếu nhà các bạn có công việc thì sẵn có nước luộc gà hay nước dùng rồi thì không nói. Còn nếu không thì các bạn mua xương nhé, mua nửa cân xương, các bạn sẽ ninh thành nước dùng. Đây là tôi ninh nước dùng, tôi lấy 150 lít nước dùng đấy, và tôi đã ninh sẵn rồi đấy. Thế cho nên là khi nếu mà nhà các bạn không có cỗ vàng và không có nước luộc gà luộc thịt thì các bạn mua xương, nửa cân xương về các bạn ninh sẵn. Thế rồi các bạn nấu. Trước khi làm món này các bạn phải ninh xương trước, đấy là điều đầu tiên, để lấy nước xương. Dù về cái thời gian ninh xương hơi lâu thì nó mới ngọt. Đấy, sau đây thì chúng ta đến cái phần tôi giới thiệu thế rồi, thì bây giờ đến lượt là chúng ta nhặt hành, rau thơm, rau mùi và hành khô, hành tây nhá, rửa sạch. Đây là rau thơm và hành tây mình đã bóc và rửa sạch. Còn đây là hành khô, các bạn nhặt rửa sạch, băm thật nhỏ càng tốt nhé các bạn. Này, băm thật nhỏ càng tốt nhá. Đó. Đấy.
Và nấm hương nhá, đây là ngâm và cắt chân rửa sạch nhá. Đây sau đó chúng ta thái hành, rau thơm, rau mùi nhá. Hành chúng ta cắt khúc nhé. Đó. Cắt khúc các bạn nhớ. Cắt khúc nhưng mà đừng có dài quá, vừa thôi nhé. Đó. Như thái rối đấy. Đấy các bạn thái rối, nhưng mà các bạn đừng thái nhỏ quá. Đấy, rối nhưng mà vừa phải thôi nhá, đừng có to quá nhỏ quá. Đấy. Các bạn thái rối. Đó, các bạn nhìn nhá, đấy thái rối như thế nhá. Đấy. Bổ vung vung do như cái hình gần như cái nấm ấy, nó đẹp. Đấy, cái lõi này nó bé rồi thì các bạn lọc nó ra không cần. Đấy, các bạn chỉ cần thái miếng như thế này. Hành tây. Bỏ cái lõi ra, bởi vì nếu mình thái cả lõi thì nó sẽ rất là bé và cái ngoài thì nó to. Nhỏ thì các bạn phải gỡ ra. Đấy. Gỡ ra, đừng thái cái lõi nó sẽ trở thành bé. Nó bé so với đến khi gỡ ra rồi thì các bạn còn miếng này các bạn thái miếng. Đấy. Rồi. Đó xong. Sau khi đây các bạn nhìn cắt thái đi nhá. Đấy, hành tây này, hành hoa chúng ta thái khúc ngắn này, rau thơm mùi thì chúng ta thái rối này. Đó nhá. Sau đó xong. Thế còn đến lượt làm giò sống nhá. Giò sống thì các bạn ướp, các bạn chỉ ướp. 1, 2, 3. Đây nhá, các bạn nhìn này. Món canh nấm thả hôm nay thì đã hướng dẫn các bạn xong và rất là chi tiết. Các bạn chỉ cần bớt chút thời gian vài phút các bạn xem video mình hướng dẫn cụ thể. Các bạn xem xong thì các bạn nhớ like, chia sẻ, đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bởi vì các bạn like và đăng ký kênh, chia sẻ là mình rất vui sướng và mình sẽ có cảm hứng để mình sẽ làm video tiếp theo cho các bạn. Rất nhiều món ngon và bổ dưỡng nhá. Xin chào các bạn, xin chào, xin chào. Chưa? Dạ. 1, 2, 3. Các bạn nhìn không? Bát canh rất là ngon nhé, rất là đẹp mắt nhé. Này, đây này, nước dùng trong. Đây, các bạn nhìn này, màu hanh hanh cái màu của nấm hương ấy. Đấy, nước dùng rất là trong. Đấy, nước dùng nó phải trong nha nhé. Đấy. Yêu cầu cảm quan của nó nước dùng trong, hơi hanh hanh và thơm và thanh mát nhé, ngọt thanh mát, độ vừa ăn nhé. Đấy. Và cái giò sống này phải giòn nhé. Đấy. Chúng ta đừng chín tới, không được bã nhé. Đấy. Các bạn nhé. Đây, các bạn nhìn. Đấy. Nó rất là đẹp, rất là hài hòa. Đấy nha. Đấy, mình khoáng cho các bạn xem. Đó. Và bây giờ chúng mình sẽ cảm quan xem nhé, cái vị nó sẽ rất là ngon đấy. Đây, cái dùng trong chưa? Đấy. Rất là thơm, rất thơm mát và rất là thanh. Đấy, ngọt thanh, vừa ăn nhé. Đây, giò sống thì không bị bã nhé. Đây mình tách đôi cho các bạn nhìn đây. Đây. Giò sống không bã. Đấy, thấy chưa? Đấy. Mà chín tới nhá. Rất ngon này. Đó. Giò sống ăn rất là giòn. Đó. Mình đã hướng dẫn rất là chi tiết cụ thể nhé. Các bạn xem, các bạn cố gắng. Các bạn nhìn nhé, cái bát canh rất là đẹp. Mình đã hướng dẫn không? Mình đã hướng dẫn. 1, 2, 3. Các bạn nhìn nhé, hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn cái món canh nấm thả nhé. Các bạn nhìn nó rất là đẹp, mà yêu cầu cảm quan của nó là nước dùng trong, ngọt, thanh mát nhé. Vị vừa ăn nhé. Giò với cả nấm là phải chín tới.
không bị dừ quá, ăn nó bã, nó chín tới ăn nó vẫn giòn. Và đây này, nó nổi lên trên cái bát canh rất là đẹp đấy các bạn nhìn nhé. Đấy, và cái nước canh này nó kết hợp với xương và giò sống với cả cái hành tây nhé, nó tiết ra rất là ngọt và rất là dễ chịu, ngọt thanh luôn đấy. Đấy, rất là thơm, thơm của nấm hương, thơm của rau hành mùi nhá. Và cái đây là mình lấy cái nấm hương cho các bạn nhìn cái nấm thải này rất là vừa, nó không bị chín quá. Ăn nó rất là giòn các bạn, cũng nghe thấy tiếng giòn của mọc luôn đó. Đấy. Cái này các bạn nấu trẻ con người lớn đều ăn được hết nhé. Nhưng mà nếu có trẻ con thì các bạn đừng cho hạt tiêu và cay đấy. Đấy, món canh này rất ngon, nó ăn được rất vào bữa ăn của các bạn rất là ngon lành, bổ sung nhiều dinh dưỡng nhé. Hôm nay mình đã hướng dẫn rất là chi tiết rồi nhé. Đấy, tao không phải tắm đâu, đây này, tao đi sóng cho mày cơm tối qua đây này, thổi. Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta lại vào bếp cùng với Bích Huệ nhé. Mình xin giới thiệu với các bạn món ăn hôm nay là món canh nấm thả. Vì bây giờ thời tiết nó chuyển sang mùa thu, se lạnh, cho nên mình muốn giới thiệu món ăn này nó rất là nóng hổi mà sưởi ấm những cái mùa thu đông lạnh giá. Thế cho nên là mình muốn giới thiệu với các bạn món ăn này rất là ngon. Tuy rằng nó rất là đơn giản nhưng mà mình muốn hướng dẫn cho các bạn làm sao cho nó ngon, chuẩn chỉnh. Sau đây chúng ta cùng chuẩn bị nguyên liệu. Khi chuẩn bị nguyên liệu xong thì tôi muốn nói với các bạn một chút về phần nấm hương nhé. Nấm hương thì các bạn nên chọn những cái nấm nó đều nhau như này này. Và chúng ta nó đều nhau như này. Và chúng ta ngâm nhé. Ngâm và rửa sạch cắt chân. Nhưng mà các bạn ngâm thì các bạn ngâm bằng nước lã, chứ không nên ngâm nước sôi hoặc nước nóng nhé. Nếu các bạn ngâm bằng nước nóng hoặc nước sôi thì nó sẽ tiết hết những cái mùi thơm của nấm hương nhé. Cho nên là các bạn nên là ngâm bằng nước lã. Nếu mà mùa đông nó lạnh quá thì các bạn chỉ cho một chút nước nóng vào để cho nó vừa độ vừa thôi, chứ không nóng nhé. Nóng thì nấm hương nó sẽ mất hết mùi thơm. Đó. Còn về phần nếu nhà các bạn có công việc thì sẵn có nước luộc gà hay nước dùng rồi thì không nói. Còn nếu không thì các bạn mua xương nhé, mua nửa cân xương, các bạn sẽ ninh thành nước dùng. Đây là tôi ninh nước dùng, tôi lấy 150 lít nước dùng đấy, và tôi đã ninh sẵn rồi đấy. Thế cho nên là nếu mà nhà các bạn không có cỗ vàng và không có nước luộc gà luộc thịt thì các bạn mua xương, nửa cân xương về các bạn ninh sẵn. Thế rồi các bạn nấu. Trước khi làm món này các bạn phải ninh xương trước. Đấy là điều đầu tiên, để lấy nước xương. Dù về cái thời gian ninh xương hơi lâu thì nó mới ngọt. Thế sau đây thì chúng ta đến cái phần tôi giới thiệu thế rồi, thì bây giờ đến lượt là chúng ta nhặt hành, rau thơm, rau mùi và hành khô, hành tây nhá, rửa sạch.
Đây là rau thơm và hành tây mình đã bóc và rửa sạch. Còn đây là hành khô. Các bạn nhặt rửa sạch băm thật nhỏ càng tốt nhé. Các bạn này băm thật nhỏ càng tốt nhá. Đó. Đấy. Và nấm hương nhá. Đây là ngâm và cắt chân rửa sạch nhá. Đây sau đó chúng ta thái hành, rau thơm, rau mùi nhé. Hành chúng ta cắt khúc nhé. Đó. Cắt khúc các bạn nhớ. Cắt khúc nhưng mà đừng có dài quá, vừa thôi nhé. Đó. Như thái rối đấy. Đấy các bạn thái rối, nhưng mà các bạn đừng thái nhỏ quá. Đấy, rối nhưng mà vừa phải thôi nhá, đừng có to quá nhỏ quá. Đấy. Các bạn thái rối. Đó, các bạn nhìn nhá, đấy thái rối như thế nhá. Đấy. Bổ vung do như cái hình gần như cái nấm ấy, nó đẹp. Đấy, cái lõi này nó bé rồi thì các bạn lọc nó ra không cần. Đấy, các bạn chỉ cần thái miếng như thế này. Hành tây. Bỏ cái lõi ra, bởi vì nếu mình thái cả lõi thì nó sẽ rất là bé và cái ngoài thì nó to. Nhỏ thì các bạn phải gỡ ra. Đấy. Gỡ ra, đừng thái cái lõi nó sẽ trở thành bé. Nó bé so với đến khi gỡ ra rồi thì các bạn còn miếng này các bạn thái miếng. Đấy. Rồi. Đó xong. Sau khi đây các bạn nhìn cắt thái đi nhá. Đấy, hành tây này, hành hoa chúng ta thái khúc ngắn này, rau thơm mùi thì chúng ta thái rối này. Đó nhá. Sau đó xong. Thế còn đến lượt làm giò sống nhá. Giò sống thì các bạn ướp, các bạn chỉ ướp mì chính với hạt tiêu thôi nhá. Nếu nhà có trẻ con thì các bạn cũng không nên cho hạt tiêu, bởi vì hạt tiêu nó sẽ cay. Người lớn thì các bạn cũng cho vào. Đây, giò sống ướp tiêu này. Đó. Một chút tiêu này, một chút mì chính này nhá. Đây mì chính nhá các bạn nhá. Đấy. Giò sống thì các bạn chỉ ướp tiêu mì chính, bởi vì trong giò sống này thì nhà hàng người ta làm ấy, người ta có cho muối rồi, muối mắm rồi. Nếu các bạn mà cho mắm muối nữa nó sẽ rất là mặn, vì chính bản thân người ta làm nó đã hơi mặn rồi. Đấy, cho nên chúng ta chỉ cho mì chính và hạt tiêu, các bạn nhớ nhá. Và chúng ta cho cái chỗ hành khô băm nhỏ nhé, các bạn băm càng nhỏ càng tốt. Đấy, cho vào đây để các bạn trộn đều lên nhé. Đấy. Các bạn sao một ít dầu ăn vào cái găng tay thì các bạn trộn nó sẽ không dính. Đấy. Nếu không là nó dính hết vào cái găng tay ni lông ấy. Đấy. Sau khi chúng ta trộn xong rồi thì chúng ta bắt đầu phết cái giò này vào cái nấm hương nhá. Sau khi các bạn trộn đều xong rồi nhá, thì các bạn dùng một cái thìa nhỏ này, các bạn phết cái giò sống này vào cái nấm hương này nhá. Đấy, các bạn phết vào cái nấm hương nha. Rồi các bạn chú ý là mua cái giò nó đều đều nhau một tí nhá. Cái nấm hương ấy, tôi nói nhầm, nấm hương ấy các bạn là mua cái nó đều nhau một tí thì trông nó sẽ rất là đẹp. Đấy, cái món ăn này là món ăn cổ truyền của mình, đã có rất là lâu rồi. Trong thời gian các bạn phết nấm đây này, đấy các bạn phết như này nhá. Đấy, toàn bộ xong rồi đấy. Còn trước khi các bạn phết nấm thì các bạn đã đun sẵn nồi nước dùng rồi nhá, và chúng ta đặt lên bếp, chúng ta đun sôi lích tích, nhỏ lửa thôi, đừng chui to nó sẽ đục hết nhá. Đấy, đun sôi rất là lan tan thôi đây này. Đấy, các bạn nhìn lan tan thôi đấy nhá. Sau đó thì chúng ta cho một chút nước mắm này. Đấy, bây giờ chúng ta cho một chút nước mắm này. Đây, một thìa nước mắm nhá. Đó. Chút muối thôi nhá, chúng ta cho một ít. Nếu mà vừa thì thôi, mà không vừa thì chúng ta nếm lại và chúng ta cho thêm nhá, chứ đừng cho nhiều ngay thì nó sẽ hỏng nhá. Mặn là khó chữa. Nó nhạt thì các bạn còn có thể chữa được, chứ nó mặn là các bạn rất là khó chữa. Đó. Chúng ta cho nhiều rồi là sẽ mặn đấy. Đấy, hơi nhạt thì cho thêm chút nước mắm.
Mì chính thì tùy theo gia đình các bạn, nếu ai không ăn được mì chính thì không cần cho, nước dùng nó cũng ngọt rồi. Nhưng mà Việt Nam chúng ta thì đa số là ăn mì chính, cho nên các bạn cho nhé. Đấy, mì chính chỉ cho một hơn mua một không. Khi các bạn đun đấy nó vẫn sôi lan tan rồi nhá, thì chúng ta sôi lên thì chúng ta bắt đầu mới cho giò. Cho giò thì các bạn không cần phải là cầm từng cái nó sẽ dính tay, và các bạn múc nước dùng đổ vào này nó tự nó trôi xuống đấy nhá. Đấy các bạn, tự nó sôi xuống nhá, các bạn đổ vào nó tự trôi xuống đấy, các bạn thấy chưa, nó tự trôi nhá. Đun cho nó sôi lên khoảng 5 đến 7 phút thôi là giò nó có thể chín đấy, chứ không cần đun lâu quá là nó sẽ bã, ăn giò nó sẽ không ngon. Các bạn nhớ nhé, các bạn đun thì các bạn đừng đun nó to nhé. Đấy, các bạn chỉ đun sôi lít tích như tôi là thôi, sôi nhỏ lửa được, vừa lửa thôi, 5 phút đã đủ thời gian thì nó sẽ chín đấy. Thì các bạn vớt ra nhé. Đó, các bạn vớt ra. Đây là tôi dạy các bạn là đây là cho 2 mâm cỗ đấy nhé, 2 mâm, tức là 2 bát canh đấy, 2 bát canh to đấy. Đấy là định lượng của 2 bát canh. Thế các bạn cứ thế mà nhân định lượng lên mà làm tùy theo gia đình của các bạn làm nhiều hay ít nhé. Đây là định lượng của 2 bát. Đó. Sau khi các bạn vớt xong giò sống ra rồi thì các bạn cho hành tây nhá. Đấy, hành tây vào. Hành tây chúng ta cũng đun độ khoảng sôi độ khoảng 3 đến 5 phút nhé, cho nó chín nhá. Hành tây các bạn đun độ khoảng sôi độ khoảng 3 phút, nhưng mà sôi nhỏ thôi, nếu sôi to nước dùng nó sẽ đục nhá. Đấy, cái màu nó hơi hay hổ phách này là nó là cái màu của nấm hương nó tiết ra nhé các bạn nhé. Đấy, chỉ độ khoảng 3 phút trong nước sôi là các bạn có thể vớt ra. Về hành tây này chúng ta có thể ăn sống được nhé, không sao nhỉ, như thế thì nó không bị nát, không có nó nát. Ta vớt ra. Đấy. Đấy các bạn cho giò sống với cả nấm hương xuống trước, rồi sau đó các bạn cho hành tây. Đó, hành tây cũng một nửa. Đấy, một chút hành này. Đấy các bạn rắc đều lên. Đó, và rau thơm mùi này. Đấy, thế khi ăn này chúng ta bắt đầu mới dội nước dùng vào bát nhá. Đó, chúng ta dội đều. Đấy, để cho rau thơm mùi nó chín nhá. Chúng ta cho trực tiếp rau thơm mùi vào bát canh, vào nồi canh là nó sẽ nhũn và nó sẽ không ngon đâu. Đấy, khi gia đình nhà các bạn ăn thì các bạn mới đun sôi lên và đổ vào bát canh nhé, đổ nước dùng bát canh. Các bạn nhìn nhé, hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn cái món canh nấm thả nhé. Các bạn nhìn nó rất là đẹp, mà yêu cầu cảm quan của nó là nước dùng trong, ngọt, thanh mát nhé, vị vừa ăn nhé. Giò với cả nấm là phải chín tới, không bị dừ quá, ăn nó bã, nó chín tới, ăn nó vẫn giòn. Và đây này, nó nổi lên trên cái bát canh rất là đẹp đấy các bạn nhìn nhé. Đấy, và cái nước canh này nó kết hợp với xương và giò sống với cả cái hành tây nhé, nó tiết ra rất là ngọt và rất là dễ chịu, ngọt thanh luôn đấy. Đấy, rất là thơm, thơm của nấm hương, thơm của rau hành mùi nhá. Và cái đây là mình lấy cái nấm hương cho các bạn nhìn, cái nấm thả này này rất là vừa, nó không bị chín quá. Ăn nó rất là giòn. Các bạn cũng nghe thấy tiếng giòn của nó mọc luôn đó. Đấy, cái này các bạn nấu trẻ con người lớn đều ăn được hết nhé. Nhưng mà nếu có trẻ con thì các bạn đừng cho hạt tiêu và cay đấy. Đấy, món canh này rất ngon, nó ăn được rất là, vào bữa ăn của các bạn rất là ngon lành, bổ sung nhiều dinh dưỡng nhé. Hôm nay mình đã hướng dẫn rất là chi tiết rồi nhé. Đây nhé, các bạn nhìn này, món canh nấm thả hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn xong và rất là chi tiết. Các bạn chỉ cần bớt chút thời gian vài phút các bạn xem video
mình hướng dẫn cụ thể. Các bạn xem xong thì các bạn nhớ like, chia sẻ, đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bởi vì các bạn like và đăng ký kênh, chia sẻ là mình rất vui sướng và mình sẽ có cảm hứng để mình sẽ làm video tiếp theo cho các bạn. Rất nhiều món ngon và bổ dưỡng nhá. Xin chào các bạn, xin chào, xin chào.